những thập kỷ gần đây, khoa học đã đưa ra những bằng chứng cho thấy trẻ nhỏ liên tục tự học hỏi, kết nối, tìm hiểu thế giới xung quanh thông qua các trải nghiệm vui chơi tích cực. Trong thế kỷ 21, khi nghề nghiệp tương lai thường xuyên thay đổi và học tập trọn đời là một mục tiêu quan trọng của giáo dục, thì khả năng tự học càng cần được nuôi dưỡng và phát triển ở trẻ. Khi đó, giáo viên sẽ không chỉ là những người truyền đạt kiến thức cho học sinh, mà còn là người hướng dẫn, chỉ đường để các em chủ động tiếp cận tri thức. Bản thân em rất là mong muốn có một lớp học ở đó là học sinh có thể là tự làm chủ được kiến thức của mình, nhưng mà dưới sự hướng dẫn có cái định hướng của giáo viên, và các em vừa học nhưng vừa chơi, và để cuối cùng là đạt được cái mục đích học tập tốt nhất. Mình muốn là sẽ có một cái phương pháp, một cái kỹ thuật nào đấy để tổ chức trong các cái hoạt động để cả cô và trò đều cảm thấy thoải mái trong giờ học. Kỹ thuật tạo thói quen tư duy là một trong những cách giúp các em học sinh được nuôi dưỡng và phát triển khả năng tự học của mình. Thói quen tư duy của trẻ được hỗ trợ hình thành tốt khi trả lời 3 câu hỏi. Bạn thấy điều gì? Bạn nghĩ gì về điều này? Bạn tự hỏi điều gì? Việc hình thành thói quen đặt ra 3 câu hỏi này khi nhìn nhận một vấn đề sẽ giúp học sinh tăng khả năng quan sát tỉ mỉ, kích thích sự tò mò và thiết lập tư duy tìm hiểu sâu mọi vấn đề. Với kỹ thuật tạo thói quen tư duy này, giáo viên sẽ là người góp phần hướng dẫn để trẻ có thể tự tin trên con đường học tập của mình. Kỹ thuật tạo thói quen tư duy có thể trở thành một hoạt động thường ngày trong các tiết học. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. Chúng ta hãy cùng xem các thầy cô giáo sẽ áp dụng kỹ thuật tạo thói quen tư duy này vào các tiết học như thế nào. Thì mình cũng rất là băn khoăn, lo lắng, bởi vì là lần đầu tiên thực hiện. Lo lắng là học sinh có thực hiện được không? Có khi là học sinh nhìn thấy đấy, thế nhưng mà học sinh có nghĩ được, có nói được cái ý nghĩ của mình lên không? Có đặt được câu hỏi, tự hỏi không? Thế nhưng mà mình vẫn cứ mạnh dạn áp dụng. Cô biết rằng trong lớp mình, bạn nào cũng có một ngôi nhà. Vậy ngôi nhà của các bạn như thế nào? Có màu gì? To hay nhỏ? Và xung quanh ngôi nhà mình có những gì? Bây giờ cô mời hai bạn ngồi cạnh nhau, kể cho nhau nghe về ngôi nhà của mình nào. Với tiết học tự nhiên xã hội, bài Nơi gia đình chung sống, cô giáo đã bắt đầu tiết học bằng cách cho các bạn học sinh trao đổi theo nhóm 2 người và giới thiệu ngôi nhà của mình cho bạn. Cái hiệu quả của trao đổi cặp đôi là nó làm cho tất cả các học sinh đều được hoạt động, đều có tham gia vào cái hoạt động của tiết học. Nếu như cô giáo cũng câu hỏi đó, cô giáo đặt câu hỏi cho cả lớp, sau đó cô mời một vài bạn trả lời, thì cái khả năng là có một số bạn sẽ không tập trung. Ngoài ra thì nó cũng tăng cường cái sự tự chủ của học sinh trong quá trình học tập. Bây giờ cô mời cả lớp lấy sách tự nhiên xã hội. Rồi bây giờ các bạn quan sát các hình 1, 2, 3 một lần nữa ở trong sách giáo khoa nào. Cho cô giáo biết ở hình 1 chúng mình nhìn thấy gì? Cô giáo bắt đầu sử dụng kỹ thuật tạo thói quen tư duy. Đầu tiên, học sinh sẽ quan sát các bức tranh với câu hỏi: em nhìn thấy gì? Khi mà nêu câu hỏi em thấy gì, ở trong đó đã mong muốn là các em sẽ phải là học sinh, phải là người có kỹ năng quan sát, cho nên là sách phát triển, cái lợi ích của nó sẽ là phát triển cái khả năng nhận thức cho các em. Chúng mình vừa quan sát các hình 1, 2, 3 trong sách giáo khoa. Vậy nhìn vào 3 hình này chúng mình đang nghĩ về điều gì? Con đang nghĩ con ở khách sạn. Rồi, cảm ơn bạn Ngân. Câu trả lời rất là hay. Cô mời bạn Huy. Đi ô tô cùng bố. Ồ, bạn Huy thì bạn ấy đang nghĩ là bạn ấy đang đi ô tô cùng bố đấy các bạn ạ. Một câu trả lời cũng rất là tuyệt vời. Em nghĩ là em đang quét sân cho bố mẹ. Ồ, bạn Ngân thật là giỏi đấy. Khi đặt câu hỏi các em nghĩ gì, đấy là một cái câu hỏi mà không thể nào học sinh này lại bắt chước học sinh khác. Các em sẽ phải tự đưa ra cái điều mà các em nghĩ gì đó. Và như thế cũng là để phát triển nhận thức cho các em. Ngoài ra nữa thì có thể trong cái câu hỏi về các em nghĩ gì, cũng như là các em tự hỏi điều gì, thì cũng có thể phát triển ở các em những cái cảm xúc cá nhân. Vì mỗi một em thì có thể là có những cái cảm xúc khác nhau khi mà quan sát thấy một cái hiện tượng cụ thể. Nhìn vào 3 bức tranh trong sách giáo khoa, thế chúng mình có điều gì muốn hỏi?
Ồ, một câu hỏi rất là hay đấy. Không biết ô tô có đi được không? Một tràng pháo tay dành cho bạn Ngân. Cô muốn nghe một câu hỏi nữa nào? Cô mời bạn Đỗ Ngân. Chả biết nước có chảy được không? Rất hay, một câu hỏi rất hay. Cảm ơn bạn Ngân. Cô mời bạn Quảng nào. Bạn Quảng muốn hỏi điều gì? Cái trông trống nó cũng biết quay không? Cảm ơn bạn Quảng. Ở dưới nước có một vị nào không? Một câu hỏi cũng rất là đáng yêu đấy. Thông thường thì các thầy cô thường mới đang sử dụng ở cái giai đoạn là các em thấy gì và các em nghĩ gì. Nhưng mà để đi đến cái bước thứ 3 trong cái kỹ thuật thấy nghĩ tự hỏi là các em muốn hỏi điều gì, là cái điều mà các giáo viên nên áp dụng để tạo được cho các em cái thói quen tư duy. Điều này sẽ làm cho học sinh hiểu bài sâu hơn, chứ không còn lối là chỉ nghe giáo viên nói mà không dám hỏi, không dám nghĩ. Học sinh tự nhìn thấy, tự nghĩ, tự hỏi, tức là mình hiểu về kiến thức một cách sâu hơn do chính mình khám phá. Vừa được quan sát các bức tranh về ngôi nhà trong sách giáo khoa. Vậy thì chúng mình hãy nói cho bạn mình nghe xem nhà chúng mình ở đâu và mời bạn về nhà mình chơi nào. Hai bạn bắt đầu. Có thể thấy, khi cô giáo áp dụng kỹ thuật tạo thói quen tư duy, không khí lớp học vô cùng thoải mái. Các em được tự do đưa ra ý kiến cá nhân cũng như suy nghĩ của mình. Bên cạnh đó, cô giáo cũng thể hiện sự tôn trọng tất cả câu trả lời của các em học sinh. Khi các bạn học sinh trao đổi nhóm đôi với nhau, cô luôn chú ý quan sát bằng cách ngồi thấp xuống. Khi mà các em được tự do đưa ra những cái câu trả lời thì các cô giáo thường là sẽ lo lắng các em trả lời đúng hay là không đúng, hay là các em có thực sự là đang đi vào cái câu trả lời mà mình mong muốn hay không. Thì cái thói quen đó sẽ tạo ra cho giáo viên một cái áp đặt lên học sinh. Khi mà giáo viên hiểu rằng là không có câu trả lời sai, chỉ có những câu trả lời khác nhau, thì chúng ta sẽ thấy được là các thầy cô sẽ chấp nhận mọi cái câu trả lời cho 3 cái câu hỏi này của các em học sinh. The thinking routines, they are really designed with a certain set of fixed questions. So as a teacher, it's quite easy to use that. You just have to follow what is prescribed. But then, of course, it becomes very important that you listen carefully to what the students answer. And you can even dig a little bit deeper by asking the right follow-up questions. So you can always ask, like, why do you say that? Or what does that make you think, to know that you really get the good answers from your students. And then, of course, it's very important that you use those answers in the rest of your class, so that you use the information that the students give you to build your lesson around that. Là nhà của bạn nào đây? Nhà của bạn. Để kết thúc tiết học hôm nay, cô giáo đã cho các bạn xem một số bức ảnh chụp nhà của học sinh trong lớp. Các em sẽ cùng nhau đoán xem đây là nhà của ai. Ngôi nhà của ai đây? Đây là ngôi nhà của ai? Em thích nhất là nói chuyện cùng các bạn, kể về nhà, kể về địa chỉ mà các bạn đến nhà mình chơi, cho xem ảnh nhà mình. Vui. Bạn em rất thích phát biểu nhiều như hôm nay. Trong giờ học ngày hôm nay thì tôi thấy là tôi chỉ là người định hướng, còn học sinh sẽ tự tìm tòi, khám phá kiến thức của mình, tự lĩnh hội và tôi chỉ là người định hướng. Học sinh cứ òa lên bất ngờ này đến bất ngờ khác, bởi vì học sinh được tự khám phá, tự nhìn thấy và tự suy nghĩ, tự đặt câu hỏi về những điều mà mình nhìn thấy. Cô và trò giống như là người thân cùng nhau trao đổi kiến thức, nó không còn bị áp lực, không còn nặng nề mà cảm thấy rất là thoải mái, nhẹ nhàng trong giờ học. Tại một lớp học khác ở Quảng Trị, cô giáo cũng đang áp dụng kỹ thuật tạo thói quen tư duy, thấy, nghĩ, tự hỏi. Chúng ta hãy cùng xem lớp học sẽ diễn ra như thế nào. Các em hãy quan sát tranh 1, 2, 3, 4 ở sách giáo khoa, thảo luận nhóm đôi. Với mỗi bức tranh, các em sẽ trả lời 3 câu hỏi. Bắt đầu vào tiết học, cô giáo cũng cho các bạn hoạt động nhóm đôi. Nhưng cô đã sử dụng kỹ thuật tạo thói quen tư duy ở ngay đầu bài học. Điều này sẽ thúc đẩy sự quan tâm của học sinh đến chủ đề trong bài. Các em có ôn bài lần này. To đúng chưa nào?
em muốn nói điều gì về bức tranh này? Như vậy qua quan sát, cô theo dõi, cô thấy các nhóm thảo luận rất là sôi nổi. Cô mời cả lớp cùng đi sang hoạt động số 2. Ở hoạt động 2 này, cô yêu cầu lớp mình thảo luận nhóm đôi. Các em hãy nói cho bạn mình biết gia đình em ăn mấy bữa, đó là những bữa ăn nào và ăn những món ăn gì. Với 2 hoạt động đầu tiên của tiết học, cô đều cho các bạn làm việc nhóm để các em tự tìm hiểu kiến thức và trao đổi với nhau. Điều này đã kích thích tính tự học và tăng khả năng tham gia của các bạn, khiến cho không khí lớp học luôn sôi nổi. Gia đình cô cũng ăn 3 bữa, buổi cô uống nước và ăn hoa quả đấy. Bây giờ cả lớp chú ý lên màn hình. Các em thấy gì trong bức tranh này? Vậy em nghĩ gì về bức tranh này? Vậy thì các em muốn nói điều gì về bức tranh này? Bạn muốn đi chơi để nấu ăn. Các em có thích nấu ăn không nào? Bây giờ cô sẽ tổ chức cho lớp mình chơi một cái trò chơi. Trò chơi của cô có tên gọi là xây dựng thực đơn cho bữa ăn. Ở các rổ của các nhóm, cô đã chuẩn bị rất là nhiều món ăn cho các em. 3, 2, 1, bắt đầu! Được chưa? Chúng mình ổn định chưa? Như vậy quá thời gian chỉ có 3 phút thôi mà có thể các bạn đã xây dựng thực đơn rất là ngon. Cô khen tất cả các nhóm nào. Bây giờ cô muốn nghe ý kiến của các nhóm. Em sẽ làm thực đơn bữa trưa của nhóm tôi. Bạn thấy gì trong món cơm này? Với ý kiến của bạn Hoa, tôi thấy có cơm, có nấu ăn, có cháo hoa quả và có canh và có nước lọc. Cảm ơn bạn với ý kiến của bạn khác. Tôi thấy món cơm của bạn rất ngon và rất bổ. Cảm ơn bạn. Các bạn nghĩ gì về món cơm này? Rất tiêu hóa nữa hả? Món cơm ngon. Có hoa quả không các em? Không. Bạn Nam phát hiện rất là tốt. Với hoạt động cuối, tạo thực đơn cho bữa ăn, cô đã tiếp tục sử dụng kỹ thuật tạo thói quen tư duy, thấy, nghĩ, tự hỏi bằng cách để các nhóm tự trao đổi với nhau. Điều này không chỉ tăng tương tác giữa các nhóm, mà còn là một cách chia sẻ rất thú vị, khuyến khích học sinh áp dụng kiến thức và tư duy sáng tạo của bản thân. Sử dụng cái phương pháp này là các em diễn giải ra nó chú đáo về cái bức tranh đó hơn, nó mang lại hiệu quả cao hơn. Các em thấy rồi thì em nghĩ ở trong đâu các em sẽ xuất hiện cái ý nghĩ gì về bức tranh đó thì các em có quyền bày tỏ cái ý muốn của mình, cái điều muốn nói của mình về cái bức tranh đó. Con thấy rau xung quanh cả đưa ra, chảo nghe nó rất là ngon miệng. Không biết đây là con gà trống hay là con gà mái nhỉ? Cảm thấy rất là thú vị và vui. Con rất thích được tiếp tục học. So I think See Think Wonder is definitely an activity that you can apply in any subject, in any topic. Maybe it's easy if you start using it in a topic where you're very familiar and maybe in a more closed setting so that you know more or less what you can expect. But then as you get more familiar with the activity and the students know how it works and how to do it, then it's definitely fun to try it in more unexpected situations or in more open topics, and then you can be very surprised what kind of information you get from your students. Tôi thấy rất là vui, rất là thích vì mình đã làm được một cái điều gì đấy cho học sinh. Bởi vì tôi muốn là cứ khi mà học sinh đến trường học thì ngày hôm đấy các em học được những cái gì, áp dụng được những cái gì. Tôi rất là thích thú bởi vì học sinh đã biết được những cái điều đó. Khi dạy cái phương pháp dạy học và chơi này là em thấy hứng thú và nó mang lại cái hiệu quả cao hơn. Bản thân các em một rất là thích học. Trẻ nhỏ nên học cách tư duy như thế nào hơn là tư duy về điều gì. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.